Xin chào các bạn. Khách mời hôm nay của Vietnam Innovator là tổng giám đốc của công ty Chubb Insurance, chị Đinh Khuê. Xin chào chị Khuê. Chào Miro. Hôm nay thì nói đến một cái chủ đề có thể nó cho rằng là hơi nhàm chán, nó hơi không thoải mái, nó không vui vẻ lắm. Nhưng mà hôm nay chị Khuê lại đến để giải thích cho chúng ta xem vì sao cái ngành bảo hiểm là cái ngành mà có thể nhiều người đang xem nó như là một cái ngành nó chưa được hoàn toàn tiếp nhận một cách tích cực lắm. Cái câu đầu tiên gửi cho chị Khuê là cái bảo hiểm đó là cái gì? À, Khuê thì đã làm trong ngành bảo hiểm 21 năm rồi và rất là đam mê về bảo hiểm, nhưng mà tớ không hề có ảo tưởng là là bảo hiểm là một cái mà ai cũng thức dậy và nói rằng tôi yêu bảo hiểm lắm. Ngay cả ở trong nhà Khuê thì Khuê còn thường xuyên cãi cọ với ông xã về cái vai trò của bảo hiểm đối với mọi người. Thế nên là mình hoàn toàn có thể là hiểu được tại sao Miro lại hỏi cái câu hỏi này. Và mình cũng thấy rất là mừng là ngày hôm nay bảo hiểm lại là một cái chủ đề mà lại được giới truyền thông như các bạn quan tâm. Đấy là một vinh dự rất là lớn. Đúng là cái mảng này thì nhảy vào câu chuyện nó như thế này là vui thôi, nhưng mà đúng là cái bảo hiểm ấy thì đối với cả các cái các quốc gia phát triển thì nó là một cái câu chuyện với cả các cái sản phẩm rất là bình thường. Tuy nhiên ở Việt Nam thì hoặc là các nước đang phát triển thì nó đang được coi là một cái sản phẩm nó chưa được hoàn toàn là gần gũi với con người. Thì có thể là Khuê giải thích với cả có những những cái thông tin như thế nào hoặc là những cái lập luận như thế nào để có thể là nói sâu hơn và để cho mọi người hiểu hơn cái bảo hiểm nó có những cái giá trị gì hoặc là nó là như thế nào để mình tránh khỏi những cái perception mà đang có. Điểm thứ nhất Khuê muốn nói là bảo hiểm nó là một cái sản phẩm tài chính. Cũng giống như ngân hàng, nó là một cái phương tiện để mọi người đầu tư và tiết kiệm. Và mọi người khi mà nói đến bảo hiểm nhân thọ chẳng hạn thì đấy chính là rất là nhiều người hiện nay chúng ta đang có bảo hiểm nhân thọ. Bảo hiểm nhân thọ ở Việt Nam đang phát triển với mức 25% một năm, và đấy chính là một cái phương thức đầu tư cũng tương đối tốt và lại an toàn hơn cho mọi người. Điều ở một chỗ là nếu như có rủi ro xảy ra thì cái số tiền đấy nó cũng lại được có cái sự bảo vệ ở đấy nữa, ngoài cái việc là gửi tiền vào ngân hàng, đúng không? Thế nhưng mà một cái khía cạnh khác của bảo hiểm mà Khuê thấy rằng là ở các nước ngoài thì họ thấy là rất bình thường, nhưng mà ở Việt Nam thì mình ít có cái nhận thức về cái vấn đề đó hơn, đó là sự mang tính bảo vệ. Có nghĩa là mình đóng tiền bảo hiểm hàng năm, mình không thu lại được đồng tiền nào hết nếu mà rủi ro nó không xảy ra, nhưng mà nó chỉ mang tính là bảo vệ cho các rủi ro thôi. Thế thì cái khía cạnh của bảo vệ rủi ro của là cái khía cạnh thứ hai của bảo hiểm, là một cái khía cạnh mà mình thấy rất là cần thiết, nhưng mà cái nhận thức hiện nay thì nó cũng hơi khác nhau giữa những nước có kinh tế nông nghiệp như là Việt Nam và một số những cái nước mà họ đã có những cái truyền thống về bảo hiểm lâu đời giống như nước Anh hay là những cái nước ở châu Âu chẳng hạn. Trước khi mà chúng ta đi sâu hơn về câu chuyện này một chút thì có thể là khán giả chưa hiểu là Chubb Insurance là công ty như thế nào. Khuê có thể nói qua Chubb là như thế nào và sự hiện diện của mình ở Việt Nam đang như thế nào? Ok, Chubb thì ở trên thế giới thì chúng tôi là công ty bảo hiểm lớn nhất thế giới về bảo hiểm tài sản và trách nhiệm. Chubb vẫn có cả hai mảng bảo hiểm là bảo hiểm về nhân thọ và bảo hiểm về phi nhân thọ. Thế thì ở Việt Nam chúng tôi đã có mặt ở Việt Nam từ năm 2006. Khi mà nói về cái việc là ở Việt Nam thì cái cách tiếp cận của các cái sản phẩm bảo hiểm này nó đang diễn ra một cách nó hơi có thể là gây khó chịu cho người dùng hoặc là gây khó chịu cho người dân. Thế thì liệu Khuê có những cái cách thức nào hoặc là những cái hình thức nào đang mới mẻ đang diễn ra để có thể là nó sẽ gần gũi hơn với con người? Đây là một cái câu chuyện cũng khá là dài. Khuê nghĩ rằng thì ở Việt Nam một trong những cái mà bảo hiểm thì cũng đã xuất hiện và cũng đã bắt đầu phát triển từ cách đây khoảng 20 năm. Cái phần phát triển đi đầu tiên thường là bảo hiểm, và mọi người thường nghe đến thường là phần bảo hiểm về nhân thọ. Thế thì cái bảo hiểm về nhân thọ, cái quy trình mà bán hàng thì thông thường là sẽ có những người đại lý bảo hiểm sẽ liên hệ với khách hàng và sẽ bán bảo hiểm. Bản thân những người bán hàng cũng có thể là có nhiều người ở những cái mức độ nhận thức khác nhau, thì có cái sự lệch lạc về cái chờ đợi giữa khách hàng với cái việc là tôi mua bảo hiểm là tôi mua cái gì và được quyền lợi như thế nào, rồi được bồi thường như thế nào, với cái việc là cái sản phẩm mà tôi mua nó có đúng và phù hợp với cả cái nhu cầu của tôi hay không. Đấy, thế và một trong những cái vấn đề mà
cơ bản với cả bảo hiểm, và Khuê cảm thấy vấn đề này là vấn đề cần được giải quyết nhiều nhất. Đấy là bởi vì cái quy trình bán hàng với gặp mặt thường xuyên và từng cá nhân một đưa cái phải ngồi giải thích rất là dài thì mới có thể bán được bảo hiểm đấy, thì nó chỉ phù hợp được với những cái đối tượng mà sẽ mua bảo hiểm với một cái số tiền rất là lớn. Thế nhưng mà thực ra thì trong bảo hiểm, đối với mình thì thấy rằng thì là cái giá trị lớn nhất của bảo hiểm đấy là cái việc quản trị về cái việc là đưa ra một cái bệ đỡ để chống lại cái vòng tròn đói nghèo. Mình giải thích một chút xíu về cái vòng tròn đói nghèo. Nó là như này: một người bình thường đang như Khuê 20 tuổi bắt đầu đi làm việc, và Khuê rất là thích làm nghề thợ may chẳng hạn như vậy. Thế nếu như mọi việc vẫn bình thường thì mình bắt đầu sẽ mở một tiệm may, mình mua một cái máy khâu, và mình có thể cứ tiến dần dần như thế. Sau 20 năm thì mình sẽ trở thành một người cũng khá giả, đúng không? Đã có rất nhiều khách hàng và rất là khá giả. Thế nhưng vấn đề ở đây là không phải ai cũng có một cuộc sống thuận tiện như thế. Giả sử như đến năm Khuê 30 tuổi bỗng dưng Khuê phát hiện ra là mình bị một cái bệnh gì đó, hoặc là nếu mà mình đi xe máy chạy nhưng mà mình bị gãy chân chẳng hạn, thì cái lúc đấy chính là cái lúc gặp rủi ro. Và cái rủi ro đấy nó có thể, ví dụ như Khuê gãy chân tạm thời thôi thì Khuê chỉ có mất 3 tháng là mình không ngồi đạp máy khâu được thôi. Thì có thể là mình vượt qua được. Nhưng cũng có khi là nó kéo dài hơn thì mình lại không có cái bệ đỡ ở phía dưới. Đấy thì bảo hiểm nó chính là để cung cấp cái bệ đỡ vào cái thời điểm khó khăn đấy. Và do đó nó rất là có ý nghĩa. Thế nhưng mà bởi vì là hầu hết mọi người đang quan tâm đến cái bảo hiểm là mình không đi bảo hiểm những cái bảo hiểm nhỏ hoặc là những cái bảo hiểm mà nó mang tính bảo vệ như vậy, bởi vì mình đang tập trung quá nhiều vào cái phần bảo hiểm mà mang tính tiết kiệm và đầu tư. Để mà sau đấy khi mà tôi bỏ ra 1 đồng tiền về bảo hiểm thì sau 10 năm, 20 năm họ sẽ phải quay lại với tôi là 1 đồng 2 cơ. Thế còn nếu mà 1 đồng này trả ra xong rồi là đi mất luôn thì tôi không cần, vì tôi không tin về cái giá trị về bảo hiểm. Đấy chính là cái điểm mấu chốt mà vấn đề mà mình đang giải quyết ở đây, về cái phần là lòng tin của khách hàng đối với bảo hiểm, rồi về cái giá trị của bảo hiểm là ở đâu. Rất là cảm ơn Khuê đã giải thích một cách với cả đưa ra một cái ví dụ rất là điển hình. Chắc là rằng là có rất là nhiều người đã gặp những trường hợp mà có thể tất cả mọi thứ đang rất là tốt đẹp và đang thuận tiện, nhưng mà bỗng dưng có một cái sự kiện nào đó xảy ra và đôi khi mình sẽ phải cần bán một số cái tài sản hiện có của mình đi để gọi là trải qua cái thời gian đó. Nếu mà bước sang một cái lĩnh vực khác thì bảo hiểm cũng như là tài chính nó không bị bỏ ngoài cái việc chuyển đổi hoặc là những cái việc đổi mới. Thế thì ở cái góc độ Khuê là một lãnh đạo của công ty số 1 thế giới như vậy, thì Khuê đang có những cái cảm thấy đang nhận thức có những cái thay đổi như thế nào trong các cái sản phẩm, cho các cách tiếp cận và trong cách có thể là cả một cái quá trình của khách hàng thì nó có những cái thay đổi gì, có những cái đổi mới gì? Thế thì Khuê sẽ bắt đầu từ bản thân cái sự phát triển về nghề nghiệp của Khuê. Cách đây 7 năm thì sau khi đã làm được việc được 10 mấy năm trong ngành bảo hiểm rồi thì Khuê đi học một cái loại hình bảo hiểm mới, đấy là bảo hiểm micro insurance, hay gọi là impact insurance. Chúng ta thì thường hay tiếng Việt thì gọi là bảo hiểm vi mô. Đây là những cái loại hình bảo hiểm mà nó rất là nhỏ, nó rẻ tiền, nó có thể bảo hiểm trong một cái thời gian ngắn hạn, và cái cách vận hành về bảo hiểm nó rất khác so với cả cách vận hành những cái bảo hiểm truyền thống. Nói một cách nôm na thì như thế này: trước đây thì Khuê bán bảo hiểm cho Miro với giá là 1.000 đô một năm, và do đó Khuê chỉ cần phục vụ Miro mà Khuê thu được phí 1.000 đô một năm. Thế nhưng với bảo hiểm micro thì Khuê muốn bảo hiểm cho 1.000 Miro, nhưng mà mỗi Miro chỉ đóng cho Khuê có 1 đồng thôi, một đô thôi. Do đó Khuê vẫn chỉ thu được 1.000, nhưng mà Khuê lại phải phục vụ 1.000 người. Miro có thể hình dung là đấy là hai cái cách vận hành một cái bảo hiểm nó rất là khác nhau, đúng không ạ? Thế thì cái sự thay đổi ở đây, innovation, cái sự sáng tạo nó nằm ở trong rất là nhiều thứ. Bởi vì comeback lại, tại sao lại cần có cái bảo hiểm mà vi mô này? Bởi vì rằng thì là chúng ta đang chỉ bảo hiểm cho 10-20% trên đỉnh của dân số. Thế còn những người mà nằm ở dưới, nhiều người hơn, cần được bảo hiểm hơn, không có nhiều bệ đỡ hơn, thì làm sao để có được bảo hiểm, đúng không ạ? Cái này chính là trong finance, trong ngân hàng tài chính thì gọi là financial inclusion. Thế và với bảo hiểm thì đấy, câu chuyện là làm sao để
vươn tới được, bảo hiểm được cho nhiều người hơn, cung cấp cái safety net cũng nhiều hơn. Và Khuê đang quay lại câu chuyện về innovation ở trong bảo hiểm. Thế thì với cái việc là bây giờ tôi chỉ phục vụ, tôi phải phục vụ 1.000 người với cùng một cái số tiền như vậy thì tôi phải làm như thế nào? Hệ thống của tôi phải quản trị như thế nào để cho nó hiệu quả hợp lý? Rồi tôi làm sao để mà thay vì một anh Miro tôi lại phải bán được hàng cho 1.000 anh Miro cơ, đúng không ạ? Và thế xong rồi nếu mà 1.000 anh Miro mà đi làm có bồi thường thì tôi làm như thế nào để trả được bồi thường? Thì tất cả mọi thứ nó đều rất là khác nhau. Cái innovation Quay thấy là nó nằm trong mấy cái chính. Thứ nhất là hệ thống phân phối. Thứ hai là nằm ở cái vận hành sản phẩm của các công ty bảo hiểm. Và thứ ba là ở phần về chi trả bồi thường. Tất cả mọi thứ nó đều phải rất là khác. Bởi vì khi mà Miro mua một cái đơn bảo hiểm có $1 thôi thì Miro cũng không muốn chờ đợi là tôi sẽ phải làm cả một đống hồ sơ rồi là chờ đợi 5 tháng, 6 tháng thì mới nhận được bồi thường, đúng không ạ? Tôi muốn nhanh chóng, thuận tiện, rất là dễ dàng. Đấy, thế thì sáng tạo nó sẽ nằm trong cái việc là thay đổi hoàn toàn cái mô hình hoạt động của một cái công ty bảo hiểm. Nếu mà Khuê mà đi chi tiết hơn một tí để có thể hình dung ra được là bây giờ hiểu là sẽ có là 3 mảng innovation trong cái ngành bảo hiểm. Thế thì start bởi cái mảng đầu tiên thì cụ thể hơn nó là như thế nào, mình có thể hình dung như thế nào, hoặc là liệu chúng ta đã tiếp cận với cả những cái thứ đấy chưa? Ok, về phân phối đi thì lại quay trở lại câu chuyện của Miro nói lúc ban đầu là mình sẽ trước đây phân phối là mình sẽ có một đại lý bảo hiểm, nói chuyện với khách hàng và bắt đầu bán đơn bảo hiểm từng đơn một. Ngày hôm nay thì cái sự thay đổi quan trọng nhất và lớn nhất ở trong ngành bảo hiểm đấy là cái việc là phân phối qua những kênh bán hàng mới. Và với những sản phẩm đấy mình gọi là embedded vào trong những cái quy trình rất là đơn giản. Một trong những cái thay đổi, những cái nguyên nhân lớn nhất của sự thay đổi, một cái sự điều kiện tốt nhất dành cho sự thay đổi đấy là việc digital transaction. Thì khách hàng, ví dụ như một công ty đi bán hàng như là Amazon hay là những cái công ty e-commerce Shopee chẳng hạn, thì họ bán hàng và rất có những cái giao dịch bán hàng, hoặc là ngân hàng. Bây giờ chúng ta không đi đến chi nhánh nữa mà chúng ta sẽ làm ở trên app. Thì những cái giao dịch về ở trên digital đấy là những cái giao dịch mà mình có thể đưa được những cái sản phẩm bảo hiểm phù hợp. Thế ví dụ mình lấy một cái ví dụ, khi mà bạn mua vé bay thì bạn chỉ cần click yes or no là bạn đã có thể mua được ngay bảo hiểm du lịch. Thế Miro bây giờ muốn bay sang Mỹ chẳng hạn thì rõ ràng Miro sẽ cần phải có bảo hiểm, bởi vì nếu không có bảo hiểm thì bạn không lấy được visa và bạn không vào được Mỹ. Thế thì cái việc là khi mà bạn mua vé bay mà chỉ cần trả lời có là tôi có thể mua được ngay bảo hiểm, nó rất là dễ dàng, rất là thuận tiện. Thì đấy chính là một trong những cách mà sáng tạo trong cái việc là đưa sản phẩm bảo hiểm đến cho khách hàng một cách rất là dễ dàng, thuận tiện. Đấy, thì mình chỉ lấy một cái ví dụ như vậy trong cái phần về cái ý đầu tiên về việc là thay đổi cái việc bán hàng như thế nào, đúng không? Thế thì cái mô hình đấy thông thường bọn mình gọi là mô hình B2B2C, có nghĩa là đi qua bán hàng qua business. Giả sử như mình còn có thể ngoài cái ví dụ về bán bảo hiểm du lịch qua vé bay, mình có thể lấy ví dụ như là các hãng như Shopee họ bán điện thoại di động chẳng hạn. Mình có thể là khi mà bạn mua một cái điện thoại di động mới như một cái iPhone chẳng hạn, bạn cũng rất là lo là nếu mà tôi đánh rơi vỡ một cái thì cũng đã mất đến cả $100 để đi sửa lại cái màn hình, đúng không ạ? Thế thì nếu như bạn mua được cái bảo hiểm ngay đấy lúc mà bạn mua bảo hiểm, lúc mà bạn mua cái điện thoại, và Quê hỏi là Miro, nếu mà Miro có cần bảo hiểm cho cái điện thoại này không? Và bạn có thể trả lời có, và đã lập tức có được một cái bảo hiểm đấy để rơi vỡ, để mà bảo hiểm cho những cái rủi ro xảy ra với cái iPhone của bạn. Nó rất là thuận tiện, dễ dàng, đúng không? Trong bảo hiểm mình làm về distribution, mình muốn nhấn mạnh một chút xíu về cái khía cạnh về digital. Bởi vì khi mà mình làm những cái transaction giống như kiểu là book vé bay và mua luôn bảo hiểm ấy, thì không có ai cần phải là người đi bán hàng cả. Có nghĩa là bạn không cần phải biết được, bạn không cần phải có một người ngồi để giải thích là bảo hiểm du lịch là cái gì. Cho nên là cái nhu cầu khi mà bạn muốn sáng tạo về cái quy trình bán hàng thì bạn lại phải có sự sáng tạo về sản phẩm. Nghĩa là sản phẩm nó phải dễ hiểu, nó phải rất là dễ mua, đúng không? Không hỏi han nhiều, không bắt đi qua nhiều quy trình rắc rối lằng nhằng. Và đồng thời là cái phí bảo hiểm nó cũng phải ở một cái mức độ mà khách hàng thấy là
Cái này bây giờ tôi mua một cái vé bay chỉ có 2 triệu mà bây giờ tôi lại đi mua bảo hiểm lại hết 3 triệu thì nó cũng không hợp lý lắm, đúng không? Đấy thì ví dụ như mình làm như thế nào để cái phí bảo hiểm nó cũng phải phù hợp với cả cái quy trình đấy nữa. Rõ ràng đây là đã là tối giản những cái quy trình ban đầu là ký kết hợp đồng này, rồi là tư vấn này, rồi là hỏi han, rồi là các thứ là để ký được hợp đồng đó thì đã mất rất nhiều thời gian theo cái đường truyền thống rồi. Thế thì cái mảng gọi là chuyển đổi hoặc là sáng tạo trong cái mảng số 2 là cái phần vận hành. Thì cụ thể trong cái phần vận hành thì chúng ta có thể hình dung là cái sáng tạo đổi mới nó nằm ở chỗ nào? Cái này thì hơi mang tính kỹ thuật một chút. Tức là để mà quản lý được khách hàng thì ở đằng sau lưng mình phải có một cái hệ thống về IT để ghi nhận là anh Miro đã mua bảo hiểm của bảo hiểm vào ngày này tháng này với cái thời hạn bảo hiểm như thế này, với số tiền như thế này, để khi mà xảy ra rủi ro một cái thì mình biết được luôn là bây giờ mình sẽ phải chi trả bồi thường cho anh Miro như thế nào, đúng không ạ? Thế thì bây giờ cái vấn đề ở đây là cái hệ thống của mình trước đây, ví dụ những cái hệ thống cũ của các công ty bảo hiểm trước đây, nếu mà vượt quá 100.000 khách hàng chẳng hạn thì bắt đầu hệ thống đơ ra không chạy nữa rồi. Các bạn muốn key thêm 1.000 người nữa thì cũng rất là mệt. Thế và ngoài ra ấy, thì làm thế nào để đưa được cái thông tin đấy vào trong hệ thống? Trước đây chúng ta có người ngồi đánh máy, đánh miết các thứ để đưa từng người vào hệ thống một. Thế làm sao để bây giờ để mình lấy được thông tin, trao đổi thông tin với các hệ thống khác, rồi làm sao để cái hệ thống của mình nó có thể chứa được một cái lượng thông tin khổng lồ, đúng không? Và đấy là những cái mình sẽ phải tạo ra những cái tầng lớp về IT ở back end để mà trao đổi thông tin với cả các hệ thống khác. Ví dụ như là thay vì là từng người đánh một, mình đã có API với cả đối tác chẳng hạn để mà trao đổi những cái thông tin đấy. Thì tất cả những cái đổi mới gần đây trong lĩnh vực fintech và insurtech chính là những cái điều kiện thuận tiện để mà mình có thể đổi mới được trong cái cách vận hành của bảo hiểm. Thế thì cái vận hành thì nếu mà nói về cách đơn giản hơn thì nó sẽ là liên quan đến dữ liệu lớn, nó sẽ liên quan đến hệ thống, nó sẽ liên quan đến các cái công nghệ để có thể là giúp đỡ mình vận hành một cái số lượng lớn và các cái transaction số lượng cao. Đúng rồi. Một trong những cái nữa mà chắc cũng khá tập trung vào, và cái này thì cũng không phải là sự quan tâm yêu cầu lớn của tất cả các công ty bảo hiểm, nhưng mà bên mình nhận thấy là như thế này, là khách hàng thì thông thường khi mà nói đến bảo hiểm thì một trong những cái khó khăn lớn nhất đấy là họ không nhớ là tôi được bảo hiểm cái gì, từ đâu. Tôi có khi tôi mua 10 đơn bảo hiểm từ 10 ông đại lý khác nhau, từ 10 nguồn khác nhau, và rốt cuộc lại là tôi không nhớ là tôi được bảo hiểm những cái gì, và tôi không nhớ là được bảo hiểm như thế nào, rồi quy trình bồi thường như thế nào. Thế cho nên nếu như làm thế nào đấy để tạo ra được một cái platform mà cái thông tin của khách hàng có thể được nhìn thấy ở một nơi chẳng hạn. Thế ví dụ như là mình đang làm việc với một số đối tác để mà làm sao để cho khách hàng có một cái view tổng thể. Ví dụ như khách hàng có thể mua rất là nhiều đơn bảo hiểm từ nhiều công ty bảo hiểm khác nhau qua một cái ngân hàng chẳng hạn. Thì cái ngân hàng có thể là trên cái app của ngân hàng là các bạn có thể nhìn thấy được ngay là tôi có những cái bảo hiểm nào đã mua từ ngân hàng, tôi có những cái bảo hiểm, những cái bảo hiểm này nó là bảo hiểm cái gì, tôi làm claim như thế nào. Tất cả mọi thứ chỉ ở trên một cái app như vậy thôi. Đấy, thế và khi mà cái app đấy, nếu như trong tương lai chúng ta có open API chẳng hạn, thì thậm chí là các ngân hàng có thể kết nối với nhau và khách hàng có thể nhìn thấy được tất cả thông tin từ tất cả các ngân hàng, đúng không ạ? Hoặc là với cả các công ty bảo hiểm khác nữa. Đấy, thế thì chúng ta đang hướng tới một cái thế giới như vậy để cho khách hàng có thể có được cái sự hiểu biết, có thể quản lý được toàn bộ cái chương trình bảo hiểm của mình một cách dễ dàng thuận tiện hơn. Cũng là hướng tới một cái việc là lấy khách hàng, lấy người dùng làm trung tâm, và sau đấy là mình sẽ phải cần cung cấp cho họ một cái thông tin rất là minh bạch. Vì đấy là cái quyền của người sử dụng. Thế thì khi mà chúng ta đi về cái phần là bồi thường và claim thì đổi mới sáng tạo gì mình có thể làm ở trong cái lĩnh vực này? Thì bồi thường là vừa là pain point, nghĩa là cái điểm mà khách hàng cảm thấy đau nhức nhối, vừa là cái điểm mà công ty bảo hiểm có thể xây dựng được cái quan hệ với cả khách hàng. Về mặt nguyên tắc thì như thế này, mình nghĩ rằng tất cả các công ty bảo hiểm được quản lý rất là chặt chẽ và không có mục tiêu, không phải là để từ chối khách hàng,
không đổi bảo hiểm mà mục tiêu là được giải quyết bảo hiểm cho khách hàng theo đúng điều khoản điều kiện. Thế tuy nhiên là trong cái quá trình làm việc thì có rất nhiều thứ mà nó rất là phức tạp, và khách hàng đôi khi không thể nhớ được là tôi phải có những cái giấy tờ gì, tôi phải cung cấp cái này cái kia, và cuối cùng là khách hàng không cung cấp được những cái đó và mất cái cơ hội để có được bồi thường. Thứ nhất là sáng tạo về cái quy trình, là mình làm sao để những cái quy trình nó được rõ ràng đấy cho khách hàng. Nhưng mà với CHAP thì chúng tôi đang tập trung nhiều hơn vào cả những cái, chúng tôi có một cái project riêng, một cái dự án riêng gọi là không có bồi thường. Có nghĩa là mình nghĩ được ra những cái bảo hiểm mà làm sao để khi trả bồi thường khách hàng không cần phải làm claim, không cần phải đi qua quy trình bồi thường. Tôi lấy một số ví dụ như thế này, ví dụ như là trong bảo hiểm du lịch ha. Bảo hiểm du lịch thì khi mà bạn bay và bị trễ chuyến bay, nếu mà bị kẹt ở một cái sân bay nào đấy đến 7-8 tiếng đồng hồ, nó rất là mệt mỏi, đúng không ạ? Lúc đấy thì thông thường công ty bảo hiểm theo cái đơn bảo hiểm thì mình thường là trả một cái khoản tiền nhất định. Cái khoản tiền đấy trước đây ấy, là khách hàng phải tự trả, thì bỏ tiền ra trước, xong rồi về nhà lại lấy giấy tờ đấy, rồi lấy hóa đơn các thứ để đi claim lại công ty bảo hiểm. Trong tương lai giả sử như mình có thể kết nối được với cả hãng vé bay, hãng máy bay, để mình biết được là ok, cái chuyến bay này đã bị delay, đã bị trễ mất 7-8 tiếng đồng hồ rồi, thì mình có thể tự động trả bảo hiểm. Bởi vì mình biết chắc là chuyến bay đã được trễ rồi, tức là trước sau gì khách hàng cũng sẽ phải đòi bồi thường, thì thôi mình trả luôn bồi thường cho khách hàng, trả tiền vào tài khoản cho khách hàng luôn. Và cái đấy nó vừa tự động trong hệ thống, mình không phải cần phải làm bồi thường, mình không cần có một người ngồi duyệt hồ sơ, mà trong khi đấy thì khách hàng rất là vui, bởi vì ngay lập tức họ nhận được cái tiền vào trong cái tài khoản để họ chi trả trong cái lúc khó khăn đấy. Cũng không phải là chỉ riêng chắc cái phần về innovation trong bảo hiểm này, thì trong ngành bảo hiểm mình đang thấy rằng thì là các công ty khác cũng vậy, đang tìm những rất là nhiều cách để mà sáng tạo hơn. Ví dụ như bảo hiểm nông nghiệp, mà bảo hiểm cho hạn hán, bạn có thể thấy là công ty bảo hiểm nhìn thấy dữ liệu trên vệ tinh là cái khu vực này bị hạn hán với cái thời hạn là 3 ngày chẳng hạn, và do đó mà chắc chắn là cây sẽ chết hay là gì đấy, thì bạn hình dung người nông dân họ thấy khó khăn như nào khi mà bây giờ tôi được biết là tôi được bảo hiểm hạn hán, mà bây giờ đi đòi bồi thường ông bảo hiểm như nào. Thế thì mình có thể là dựa trên dữ liệu về vệ tinh để mình tự chi trả cho người nông dân, họ tự nhận được tiền bồi thường quá tuyệt vời qua cái hệ thống bồi thường. Thì tất cả những cái sáng tạo đấy là ngành bảo hiểm cũng đang tập trung vào để xem là giải quyết một cách dần dần những cái gì mình có thể làm được để giảm thiểu được cái nỗi đau cho khách hàng trong cái việc là đi làm claim. Thì đấy là những cái mà bên mình rất là tập trung làm, và mình có thể thấy được là cả ngành bảo hiểm đều cũng đang nhìn nhận về những cái mức sáng tạo kiểu như vậy. Quả thật đúng là khi mà nghe Khuê kể chuyện này thì với tư cách là người dùng hoặc là khách hàng của công ty bảo hiểm ấy, thì ngay từ cái việc đầu là ký hợp đồng thì đã rất là mệt mỏi rồi. Nghĩa là kiểu gì mình sẽ phải tìm một cái slot để gặp bạn agent, ký kết hợp đồng xong. Khi mà làm claim ấy, thì đôi khi sẽ đòi hỏi một số các cái giấy tờ mà mình không đủ sức, không đủ thời gian, thì mình thôi kệ cái đấy đi và không cần bồi thường nữa. Thì đúng là nếu mà tất cả mọi thứ đã được tự động hóa như thế này và mình không cần phải làm một cái gì cả, từ cái lúc mua đến cái lúc bồi thường, thì đúng là nó sẽ là một cái đổi mới sáng tạo rất là đáng kể. Tuy nhiên là ví dụ chúng ta mà nói đến cái việc là hiện tại thị trường Việt Nam, thì ví dụ chúng ta so sánh với cả Singapore đi. Khuê cũng là một người sinh sống ở Singapore và công tác ở Singapore rất là nhiều năm. Miro cũng mới chuyển sang bên Singapore sống, thì cũng nhận thấy một số các cái sự khác biệt, đặc biệt là trong cái ngành bảo hiểm này. Thì tình cờ cũng có một cái câu chuyện, cái trò chuyện với cả một chị cũng là người gốc Việt Nam, sống ở bên đấy nó khoảng 15 năm rồi. Nhưng mà cái nhận thức về bảo hiểm bên đấy thì họ sẽ chủ động đi mua và họ tư vấn cho mình. Với tư cách là người mới đến đất nước Singapore thì họ cũng nói là nên có bảo hiểm và nên mua bảo hiểm. Thì riêng cái việc đó nó là rất là khác, nghĩa là cái tư duy, cái nhận thức. Ở Việt Nam thì mình sẽ phải có các bạn bè, có thể là agent đi bán, thì mình có thể mua hộ cho người ta, gần như là giúp cho người ta. Đúng rồi. Nếu mà so sánh về số liệu một chút thì ví dụ như kiểu là GDP trên đầu người của Việt Nam và Singapore, thì Khuê có thể chia sẻ cái khác biệt là một người đã từng sống ở Singapore, từng là người Việt Nam đang làm ở Việt Nam ấy, thì
cái sự khác biệt nó như thế nào để mình so sánh cho nó gần gũi, thì Singapore chắc cũng gần gũi với Việt Nam. Đúng rồi. Thế thì cho Khuê bắt đầu từ các số liệu về GDP đi ha. Ví dụ như GDP per capita, tức là cái GDP trên đầu người của Singapore vào khoảng 72.000 đô một năm gì đó. Với Việt Nam thì rơi vào khoảng chừng 3.000 đô đúng không? Và cái sự khác biệt là vào khoảng 20 lần. Thế nhưng nếu như bạn tính về cái mức chi phí về bảo hiểm trên đầu người, thì ví dụ như ở Việt Nam hiện nay đang trung bình tất cả đang rơi khoảng 15 đô một người. Trong khi đấy thì Singapore vào khoảng chừng 400 đô một người. Và cái sự khác biệt khoảng 26-27 lần. Nhưng mà với một số những cái hình thức bảo hiểm mà mang tính bảo vệ, ví dụ như bảo hiểm về tai nạn và bảo hiểm về sức khỏe chẳng hạn, thì ở Singapore họ chi phí, họ dành cho họ cái tầm nhận thức của họ rất là cao trong những cái bảo hiểm về tai nạn và sức khỏe chẳng hạn. Và hiện nay thì ví dụ như ở Việt Nam mình chỉ trả trung bình một người là vào khoảng chừng 6 đô, hơn 6 đô một người. Trong khi đó thì Singapore họ trả hơn 500 đô một người cho những cái vấn đề bảo hiểm về tai nạn và sức khỏe. Bởi vì sao? Bởi vì trong cái cách nếp suy nghĩ của họ là họ đã nghĩ đến việc là phòng trừ cái rủi ro của tôi. Nếu như tôi có thể đi làm, tôi có thể làm tất cả mọi thứ, nhưng ốm đau bệnh tật thì ai cũng sẽ xảy ra với tất cả mọi người. Và tôi phòng trừ trước cho cái việc đấy. Bởi vì đi bệnh viện nó rất là đắt tiền. Cho nên là bây giờ tôi cứ thà là cứ trả mỗi tháng một cái khoản tiền một năm đấy, trung bình 500 đô. Để nếu như có chuyện gì xảy ra thì tôi được chăm sóc về sức khỏe. Đấy, thế trong khi đấy thì ở Việt Nam thì cái tầm nhận thức và cái việc đánh giá về cái việc là tôi phải quản trị những cái chi phí liên quan đến sức khỏe và tai nạn của tôi thì cái có thể là chưa nhận thức cao, hoặc là chưa được coi là một cái việc rất là quan trọng. Thế nhưng chúng ta chỉ chi trả có khoảng 6-7 đô cho những cái chi phí về tai nạn và bệnh tật. Trong khi đấy thì môi trường, bạn có thể hình dung là cái khả năng xảy ra tai nạn chẳng hạn ở Việt Nam á, thì có thể là xảy ra còn cao hơn. Thế vậy bây giờ nếu mà chúng ta nói về Việt Nam sẽ phải làm gì, những cái yếu tố gì cần thiết để Việt Nam có thể là theo chân được các cái quốc gia như vậy, hoặc là có thể phát triển để cũng đạt được cái tầm cỡ như vậy, thì theo Khuê, góc độ của người đã tham gia cái thị trường bảo hiểm 20 năm nay rồi, thì chúng ta cần phải có cái gì? Khuê thấy rằng thì là ít nhất là trong ngành ngân hàng tài chính, ở cái mức của những người lãnh đạo, thì cái việc là nhận thức về việc là chúng ta phải có nghĩa vụ bảo hiểm và chúng ta phải có nghĩa vụ cung cấp các dịch vụ tài chính và bảo vệ tài chính cho người dân nhiều hơn cái mức ở trên những 10-20%, và chúng ta phải bảo hiểm nhiều hơn. Ví dụ như là ở trong ngân hàng thì mình có cái gọi là unbanked community, những người mà thậm chí không có tài khoản ngân hàng ha. Hoặc là bảo hiểm thì cũng thế, những người không có một cái lưới đỡ để bảo vệ nào cả. Thì về mặt nhận thức thì các công ty đều hướng tới là bây giờ chúng ta phải làm thế nào tốt hơn được trong cái lĩnh vực đấy. Thế thì như Khuê nói là các công ty đều đang loanh hoay và cũng tìm rất là nhiều cách để sáng tạo trong phần về hệ thống phân phối, trong phần tạo những cái sản phẩm gần gũi và phù hợp hơn với cả người tiêu dùng, và trong cái phần về vận hành như thế nào để cho nó hợp lý hơn, cũng như là trong những cái phần về trả lại bồi thường hay là cho khách hàng, đúng không ạ? Đấy thì những cái innovation đấy nó đang xảy ra, đấy là một cái điều rất là tốt. Và Khuê thấy rằng thì là với những cái người ở cái cấp lãnh đạo của hầu hết các công ty trong ngành ngân hàng tài chính, thì đấy đã là một cái một cái việc rất là bình thường rồi. Cái đấy financial inclusion là cái mà ai cũng biết rằng chúng ta cần phải làm. Thế tuy nhiên là để cho việc làm đấy nó có hiệu quả thì Khuê nghĩ rằng cái sự tham gia của toàn xã hội rất là quan trọng. Khuê lấy ví dụ như lại quay về cái ví dụ về các hãng bay đi ha. Các hãng bay có thể lựa chọn là tôi chỉ bán vé bay thôi, tôi không muốn đụng gì đến bảo hiểm cả. Nhưng cái việc là họ cung cấp bảo hiểm cho khách hàng vừa là cung cấp sự thuận tiện cho khách hàng. Thế và nếu như trong tương lai giả sử như trở thành một chuyện bình thường là cứ trễ chuyến hủy chuyến là khách hàng nhận được tiền vào trong tài khoản như vậy, nếu mà một hãng vé bay mà không tham gia vào những cái chương trình bảo hiểm và không có kết nối với công ty bảo hiểm để làm cái việc như vậy, thì sẽ dẫn đến là việc là khách hàng đi một hãng khác sẽ được trải nghiệm hoàn toàn khác biệt. Thế cho nên Khuê nghĩ rằng thì là cái này là việc của rất là nhiều các doanh nghiệp, họ có nên cân nhắc là trong cái hệ sinh thái của mình nên cân nhắc về vấn đề về bảo hiểm. Thứ nhất, đấy là cái phương tiện về quản lý rủi ro cho khách hàng.
và thứ hai đấy cũng có thể là một cái nguồn thu nhập mới cho cái công ty của họ, đúng không ạ? Và với một cái nguồn thu nhập mới vừa thuận tiện cho khách hàng, vừa mang lại giá trị cho khách hàng, thì đấy là một cái win-win cho tất cả mọi người. Đấy, thế thì như vậy Khuê vừa mới touch base là về các công ty bảo hiểm và ngân hàng sẽ phải có sản phẩm. Những cái công ty khác mà đã có khách hàng thì cũng thể cân nhắc vào cái hệ thống sinh thái. Và Khuê nghĩ rằng thì là những cái cơ hội như thế này để chúng ta có thể đưa cái nhận thức về cái vấn đề về quản trị rủi ro, và hy vọng là tất cả mọi người cùng có cái sự tò mò để tìm hiểu thêm là bảo hiểm là cái gì, tại sao nó lại là một cái phương thức rất là hiệu quả để mà quản trị rủi ro. Và kể cả chúng ta là những cái người những con người bình thường, có nên chúng ta nghĩ đến cái việc là chúng ta quản trị rủi ro cho chính bản thân chúng ta và cho gia đình của chúng ta hay không? Thì Khuê nghĩ rằng đây là một cái cơ hội rất là tốt, và Khuê rất là vui được chia sẻ cái quan điểm của mình về bảo hiểm và về sự quản trị rủi ro. Rồi, rất là cảm ơn Khuê. Rất là thú vị được nghe những cái đổi mới sáng tạo trong cái ngành Cường coi là rất là nhàm chán và boring. Tuy nhiên là chắc là chúng ta sẽ được đón nhận các cái sản phẩm mới và có những cái trải nghiệm cho người dùng một cách nhẹ nhàng và không cần phải có động chạm, không cần phải có quá nhiều hành động và những cái bước, những cái step trong cái quá trình đó. Rất là cảm ơn Khuê đã dành thời gian đến với Vietcetera và chia sẻ câu chuyện của mình. Cảm ơn Miro. Với hệ sinh thái chăm sóc sức khỏe toàn diện, GeoHealth tích hợp công nghệ tối ưu hóa trải nghiệm thăm khám từ trực tuyến đến trực tiếp, giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận dịch vụ chất lượng với chi phí hợp lý. Phòng khám thông minh GeoHealth sở hữu đầy đủ năng lực của một phòng khám đa khoa với đội ngũ bác sĩ giỏi và trang thiết bị hiện đại, mang đến trải nghiệm chăm sóc sức khỏe ưu việt. GeoHealth đang tiến gần với mục tiêu mở rộng hệ thống phòng khám toàn quốc với số vốn đầu tư lên đến 20 triệu đô từ vòng gọi vốn Series B.